Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tất cả những dấu hiệu kỳ lạ đều nói lên rằng tôi đã bị người khác theo dõi. Ban đầu là trên tường ở ngoài cửa đột nhiên xuất hiện ký hiệu hình tam giác. Tôi đã giật mình khi nhìn thấy nó, nhanh chóng gạch bỏ. Không ngờ ngày hôm sau ký hiệu lại xuất hiện một lần nữa, vẫn là một hình tam giác cong. Trước đây tôi cũng đã từng nghe nói về ký hiệu này, nghĩa là căn hộ này có một mình phụ nữ sống. Lập tức đi xem hai nhà đối diện, quả nhiên không có bất kỳ ký hiệu nào. Mặc dù không muốn xác nhận suy đoán của tôi, nhưng để được an toàn, tôi đi tìm nhân viên bảo vệ tài sản xuất camera ra vào của tòa nhà này cho tôi. Cũng không tìm thấy ai khả nghi. Có thể là trò đùa của đứa trẻ nhà nào đó. Đừng lo lắng quá. Bảo vệ thấy sắc mặt tôi rất tệ, an ủi nói. Nhưng tôi luôn cảm thấy chuyện không đơn giản như vậy. Cho đến chiều ngày hôm đó, tôi mua camera giám sát lắp ở cửa. Chỉ quay ra cửa, như vậy có người mở cửa cũng có thể nhìn thấy. Nghĩ một lúc rồi đặt một đôi dép nam ở cửa. Ngày hôm sau, ký hiệu ở cửa lại thêm một hình tròn. Hình tròn và hình tam giác tượng trưng cho một nam một nữ. Có lẽ là bị hiểu lầm do đôi dép. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm bởi ký hiệu được vẽ thêm đó. Bởi vì công việc bận rộn, vệ sinh trong nhà là thuê dì dọn phòng làm. Mỗi tuần đến dọn dẹp một lần. Dì Vương đã dọn dẹp cho tôi gần 2 năm rồi. Tôi rất yên tâm bà ấy. Vì vậy, bà ấy có chìa khóa dự phòng ở nhà tôi. Trước kia khi bà ấy đến và dọn dẹp xong, sẽ gửi cho tôi một tin nhắn. Nhưng lần này chỉ có tin nhắn trước khi đến. Tôi đã kiểm tra camera an ninh ở nhà, thấy bà ấy đã dọn dẹp xong từ 1 tiếng trước. Chắc là quên nói rồi. Tôi không quá để tâm. Khi đi làm về, tôi vô thức nhìn ra cửa. Ký hiệu hình tròn trên tường vẫn còn đó. Suy đi nghĩ lại, tôi đã lựa chọn để lại ký hiệu này. Dù sao ký hiệu có một người đàn ông trong nhà cũng không phải là chuyện xấu. 2-3 ngày sau đó, tôi luôn cảm thấy có mùi thức ăn thối rữa trong nhà. Tôi gửi tin nhắn cho dì Vương, muốn bà ấy sắp xếp thời gian đến dọn dẹp lại. Nhưng qua một lúc lâu vẫn không nhận được trả lời. Gọi điện thoại cho bà ấy thì ở trạng thái tắt máy. Tôi gọi trực tiếp cho công ty dọn phòng, nhưng lại biết được tin dì Vương đã từ chức. Người trung gian nói dì Vương đã gửi cho anh ta một tin nhắn, nói là có một số việc phải xử lý ở quê, sau đó thì không đến nữa. Tôi yêu cầu bên trung gian giới thiệu cho tôi một người dọn dẹp khác. Sau khi người dọn dẹp này vệ sinh nhà cửa xong nói với tôi, mùi ở trong nhà chắc là do cống rãnh bốc lên. Vì vậy, tôi đã liên hệ với người thông cống. Nửa tiếng sau anh ấy đến. Anh ấy nhanh chóng nói với tôi rằng cống đã thông xong. 2 ngày sau mùi này sẽ tàn hết. Cuối cùng cũng tìm được nguyên nhân. Tôi yên tâm rất nhiều. Quả nhiên 2 ngày sau mùi bắt đầu ít đi. Đến ngày thứ 3 thì không còn mùi gì nữa. Nhưng ngày thứ 3, tôi nhận được điện thoại từ sở cảnh sát. Tôi ngạc nhiên vài giây khi nhìn thấy số điện thoại. Đợi rất lâu tôi mới do dự nghe. Bên đó bảo tôi đến sở cảnh sát hợp tác điều tra vụ án. Sau khi cúp điện thoại, tôi không thể bình tĩnh trong một thời gian dài. Mặc dù cảm thấy rất khó tin, nhưng tôi vẫn lập tức thu dọn và đến sở cảnh sát. Đến sở cảnh sát tôi mới biết dì Vương dọn dẹp vệ sinh đã chết. Lần cuối bà ấy xuất hiện là ở nhà tôi. Cho nên tôi là một nghi phạm quan trọng. Tôi đã cung cấp cho cảnh sát video giám sát ở nhà. Nhưng điều kỳ lạ là tôi đã xem camera giám sát vào mấy hôm trước. Dì Vương rời đi sau khi dọn dẹp xong. Hôm nay đưa video giám sát cho cảnh sát xem, thiếu đúng hình ảnh ngày hôm đó. Sau khi cảnh sát hỏi tôi thêm vài thông tin, bảo tôi về nhà trước. Sau khi về đến nhà, tôi xin công ty nghỉ phép năm, quyết định ở nhà điều chỉnh một thời gian. Đột nhiên nhớ ra, có thể hỏi hàng xóm xem thấy người lạ không. Hàng xóm của tôi là một người đàn ông trung niên độc thân. Bởi vì sống đối diện, thỉnh thoảng ra ngoài gặp nên nói vài câu. Thế là tôi vẫn quyết định đi gõ cửa hỏi xem. Hàng xóm rất nhanh mở cửa cho tôi, nhưng đèn nhà anh ấy rất tối, không nhìn rõ mặt anh ấy. Tôi chỉ có thể hỏi một chút, gần đây có thấy người lạ ở ngoài cửa không? Hàng xóm bực bội trả lời 2 chữ không có với tôi, rồi vội vàng đóng cửa lại. Tôi rất khó hiểu. Bình thường gặp hàng xóm, mặc dù khuôn mặt không tươi cười chào đón, nhưng cũng rất lịch sự. Sao hôm nay thay đổi nhiều như vậy? Tôi trở về nhà với đầy sự nghi ngờ, đóng cửa lại, đột nhiên nhớ ra một chỗ không đúng. Mặc dù trông giống nhau, nhưng chúng tôi đã là hàng xóm của nhau được 2-3 năm rồi. Chiều cao của anh ấy rõ ràng là cao hơn nhiều so với trước đây. Hắn không phải hàng xóm của tôi. Tôi run rẩy trở về phòng ngủ, nằm trong chăn. Cái chết của dì Vương, người hàng xóm bên cạnh không rõ tin tức, làm tôi rùng mình. Khi tôi cảm thấy vô lý, khuấy mắt liếc tới gương dưới sàn, nhìn thấy một người dưới gầm giường là hàng xóm cạnh nhà tôi. Tôi hít một hơi thật mạnh, không dám động đậy.
Dưới giường vẫn không phát ra một chút động tĩnh. Thân thể của tôi đã không kiềm chế được mà run lên. Điện thoại đột nhiên có tiếng rung. Trong đêm tĩnh lặng này, tôi sợ hãi hét lên. Bàng hoàng nhìn điện thoại. Là tin nhắn từ một số lạ. Món quà tặng bạn có thích không? Tôi nhìn thấy hàng xóm dưới gầm giường qua gương. Ngay sau đó một số lạ gửi tin nhắn cho tôi. Món quà tặng bạn, có thích không? Tôi không dám thở mạnh, lập tức trả lời, rốt cuộc bạn là ai? Sau khi gửi tin nhắn, tôi gọi điện cho cảnh sát. Ngay sau đó cảnh sát đã đến và xác nhận thông tin của hàng xóm. Tôi bị đưa về sở cảnh sát, lại bị thẩm vấn. Vẫn là người cảnh sát đã thẩm vấn tôi lần trước. Anh ấy nhìn thấy tôi một lát và bảo tôi giải thích quá trình. Hình như tôi đang bị theo dõi. Tôi nói với cảnh sát những gì vừa xảy ra. Cảnh sát giữ điện thoại của tôi lại để điều tra. Ngày thứ 3, cuộc điều tra có kết quả sơ bộ. Và tôi cũng nhận được một tin sởn da gà. Cái chết của hàng xóm tạm thời vẫn chưa có tiến triển. Nhưng sau khi kiểm tra, nơi gì dọn dẹp chết là trên các mái nhà tôi. Tôi gần như quên nhà tôi có gác xếp. Căn gác mái là do thương gia tặng cho chủ nhân sống ở tầng cao nhất, không được sửa sang. Tôi cũng gần như chưa từng lên đó. Tôi hỏi cảnh sát có tìm ra hung thủ không. Cảnh sát nói không có dấu vết của người thứ hai ở hiện trường. Vì vậy, bây giờ họ có lý do để nghi ngờ tôi là nghi phạm chính. Tôi nghi ngờ hỏi, còn người bên cạnh giả làm hàng xóm thì sao? Cảnh sát lắc đầu. Nhà lão Vương, chúng tôi cũng đã điều tra thu thập bằng chứng rồi. Chỉ có dấu vết của một mình lão Vương, không có người mà cô nói. Tin tức này làm tôi cảm thấy ngạt thở. Đúng rồi, còn có số trong điện thoại của tôi. Các anh tìm thấy nguồn gốc của nó chưa? Chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra. Cô nghĩ ra điều gì vui lòng thông báo cho chúng tôi ngay lập tức. Đột nhiên, tôi nghĩ ra một chuyện làm tôi sợ hãi. Mùi thối rữa trong nhà là của dì Vương, cho nên hoàn toàn không phải là cống rãnh bị tắc. Nói cách khác, người đến thông cống có vấn đề. Tôi lập tức báo tin này cho cảnh sát. Vụ án cũng có tiến triển mới. Người đó đã bị tìm ra, tên anh ta là Đới Văn. Anh ta nói là có người đưa tiền cho mình, bảo anh đến thông cống 2 ngày nữa sẽ tản mùi. Cũng là người đó bảo anh ta nói như vậy. Nhưng liên hệ với số của anh ta và số tài khoản chuyển tiền đều là số ở nước ngoài. Không tìm thấy người này, manh mối lại bị đứt. Cảnh sát bảo tôi nghĩ xem có từng xung đột với ai không. Nhưng cho dù tôi nghĩ tới mức đầu muốn nổ tung, cũng không nghĩ ra người như vậy. Cuối cùng vì không thể chứng minh tôi là kẻ giết người, cho nên vài ngày sau cho tôi về nhà trước. Tôi về nhà gọi điện cho mẹ tôi, dự định về quê ở một thời gian. Nhưng điện thoại gọi sao cũng không gọi được. Điều này khiến tôi cảm thấy có một dự cảm không tốt. Tôi lập tức chạy khỏi nhà. Trên đường cũng gọi cảnh sát. Khi tôi đến nhà mẹ tôi, cảnh sát đang ở trong nhà. Tôi rất hồi hộp, cẩn thận hỏi cảnh sát tình hình trong nhà. Cảnh sát nói mẹ tôi đã tìm thấy, không bị nguy hiểm tính mạng, nhưng bây giờ đã hôn mê đưa đến bệnh viện rồi. Nghe xong tin này, lo lắng nhưng cũng thở phào nhẹ nhõm. Mẹ tôi hôn mê 3 ngày. 3 ngày này tôi đều ở bệnh viện. Cảnh sát cũng đến tìm tôi nhiều lần, nói mẹ tôi hiện là bước đột phá cuối cùng trong vụ án. Mấy ngày nay tôi cũng không ngừng gọi điện thoại cho bố tôi, nhưng vẫn không gọi được. Nghĩ một lúc, tôi lại gọi cho cô. Cô à, bố cháu có nhà không? Cháu không liên lạc được với bố. Cô dừng lại một chút, sau đó nói với tôi, đứa trẻ ngốc. Nói gì đấy? Có phải cháu nhớ bố quá không? Bố cháu đâu? Cháu không hiểu ý cô nói. Cô bồi rồi nói với tôi, lẽ nào mẹ cháu không nói với cháu sao? Không đúng, đám tang của anh ấy, không phải cháu đã quay về sao? Tôi kinh ngạc hỏi cô có ý gì? Lẽ nào bố cháu mất rồi à? Cô đừng đùa. Cô dừng lại một chút lại nói, cháu à, cháu không sao chứ? Có phải đả kích quá lớn không? Không được, cô đưa con đến bệnh viện xem sao. Tôi kích động hỏi cô, bố cháu mất khi nào? Cô nói với tôi rằng bố tôi đã qua đời nửa năm trước. Hơn nữa hôm đó tôi cũng ở đó. Cô không thể nói đùa với chuyện này, cũng không thể nói dối tôi. Tôi cũng chỉ có thể để cô không lo lắng. Tôi bình tĩnh nói với cô rằng cháu không sao. Có thể là nhớ bố quá. Qua một thời gian là ổn. Sau khi cúp điện thoại, tôi không thể diễn tả tâm trạng lúc này. Đau buồn và cảm thấy vô lý. Hôm nay trong phòng bệnh có một người quen thuộc đến. Người này là đồng nghiệp nam ở công ty cũ của tôi, tên là Trương Hách. Ở công ty trước chỉ vì người đàn ông này luôn quấy rầy tôi nên tôi đã nghỉ việc. Hôm nay không biết tại sao anh ta biết tin tức, đến bệnh viện tìm tôi. Điều khó tin hơn là sau khi gặp anh ta nói anh ta là chồng tôi, đưa tay ra ôm tôi.
Tôi ghét bỏ đẩy tay anh ta ra. Anh say rượu à? Mặt anh ta đầy áy náy. Anh biết anh đi công tác hơi lâu, nhưng chuyện công việc anh cũng không có cách nào khác. Đừng tức giận nữa, tôi có chút thiếu kiên nhẫn. Đây là phòng bệnh riêng. Mời anh ra ngoài, nhưng anh ta vẫn không chịu đi. Câu nào câu nấy cũng gọi tôi là vợ. Không còn cách nào, tôi đã gọi y tá. Khi y tá đến mời anh ta ra khỏi phòng. Sau khi tôi nhìn họ nói chuyện một lúc, y tá nhìn tôi với vẻ mặt khó xử. Tôi hỏi y tá có chuyện gì. Cô ấy nói anh ta là chồng tôi. Tôi cảm thấy rất hoang đường. Nói với y tá rằng anh ta là đồng nghiệp cũ của tôi, không phải chồng tôi. Y tá chỉ vào màn hình điện thoại di động của người đàn ông. Người trong ảnh cưới này là cô. Ảnh cưới, tôi nghi ngờ lại gần. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh, tôi đã bị khựng lại. Bức ảnh thật sự là ảnh cưới của tôi và anh ta. Lúc này tôi hoàn toàn không bình tĩnh được nữa. Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra? Anh ta là người tôi ghét nhất ở công ty trước. Chỉ vì anh ta cứ bám lấy tôi nên tôi mới từ chức. Sao tôi có thể cưới anh ta? Tôi không nhịn được mở album ảnh ở điện thoại của anh ta ra. Đập vào mắt đều là hình ảnh cuộc sống hàng ngày của tôi và anh ta. Lẽ nào tôi bị mất trí nhớ? Tôi hỏi Trường Hách chúng tôi kết hôn khi nào. Trương Hách nói với tôi vào tháng 4 năm nay. Tôi nói với Trương Hách là anh tìm thời gian. Chúng ta đi làm thủ tục ly hôn. Vợ, em đang nói gì vậy? Tôi thở dài, xin lỗi. Trí nhớ của tôi có thể xảy ra chút vấn đề, nhưng tôi thực sự không nhớ đã kết hôn với anh. Trương Hách nói, không sao. Anh sẽ từ từ nói cho em biết làm sao chúng ta yêu nhau rồi kết hôn. Tôi phớt lờ anh ta, mặc dù tôi xin nghỉ phép ở công ty. Nhưng thời gian lâu, vị trí cũng không thể lúc nào cũng trống. Hôm nay tôi đến công ty xin nghỉ việc. Có một vài đồng nghiệp cũng khá thân. Hỏi lý do tôi nghỉ việc, tôi cũng không giấu gì cả. Mẹ tôi đang ở bệnh viện, tôi từ chức để chăm sóc bà ấy. Không nghiêm trọng chứ? Vậy còn bố cô? Sau khi cô nghỉ việc rồi quay lại làm, không dễ đâu. Bố tôi mất rồi. Đồng nghiệp nghe xong rất kinh ngạc. Chuyện xảy ra khi nào vậy? Tháng 3 năm nay. Vậy sao không thấy cô xin nghỉ? Nghe xong câu này toàn thân tôi chấn động. Không đúng. Cô tôi rõ ràng nói tôi đã đến đám tang của ông ấy. Tôi lập tức đi tìm đồng nghiệp ở bộ phận nhân sự, kiểm tra bảng chấm công vào tháng 3. Khi tôi nhận được bảng chấm công vào tháng 3, tôi không dám tin và lại lật xem tháng 4. Tháng 3, tháng 4 đều đi làm đầy đủ. Tôi không xin nghỉ phép, cũng không xin nghỉ phép kết hôn. Và ngay cả khi tôi kết hôn, tôi cũng không thể ở bên bố tôi. Kết hôn 1 tháng sau khi chết, cơ thể tôi đã hơi run rồi. Trí nhớ của tôi sẽ sai, nhưng bảng chấm công thực tế sẽ không. Tôi lập tức đi từ công ty về bệnh viện, để không cho Trường Hách nghi ngờ. Sau khi trở lại bệnh viện, mọi thứ tôi làm đều giống như trước đây. Tôi cố gắng không để anh ta biết tôi có gì đó không đúng. Chỉ có như vậy tôi mới có thời gian đi tìm sơ hở của anh ta. Bây giờ điều khiến tôi cảm thấy khó hiểu nhất là vì sao cùng lúc xuất hiện người giống hệt tôi. Tôi không có manh mối gì cả, chỉ có thể về quê tìm manh mối trước. Tôi đã liên lạc với Tiểu Châu, cảnh sát ở sở cảnh sát lúc trước. Tôi đã nói với Tiểu Châu chuyện xảy ra với tôi thời gian gần đây, kể cả chuyện bây giờ tôi nghi ngờ Trương Hách đang nói dối tôi và có một người khác giống hệt tôi. Cảnh sát Châu sau khi nghe chuyện kỳ lạ của tôi, lúc này đồng ý cùng tôi về quê một chuyến. Về đến quê, Tiểu Châu đưa tôi đến sở cảnh sát địa phương. Với sự hợp tác của cảnh sát địa phương, xem các vụ án địa phương sau tháng 3 năm nay, thấy hồ sơ vụ án mạng của một phụ nữ. Nạn nhân tên là Tiểu Lan. Mặc dù chưa từng thấy người thật của cô ấy, nhưng hình dáng trên ảnh rất giống tôi. Tiểu Dũng xem 2-3 phút. Tôi không nhịn được và hỏi, anh có phát hiện được gì không? Anh ấy im lặng một lúc mới nói, cô là thật. Người trong ảnh cưới là Tiểu Lan giả dạng. Tiểu Châu chỉ vào ảnh cưới. Cô ta có một nốt ruồi trên cổ. Tôi chợt nhận ra, quả nhiên, trở về với Tiểu Châu là một lựa chọn khôn ngoan. Chỉ dựa vào mình tôi có thể không điều tra được gì. Vậy giờ phải làm sao? Quay lại bắt người. 3 ngày sau Tiểu Châu liên lạc với tôi. Tôi cũng biết toàn bộ sự thật. Lúc đầu Trương Hách theo đuổi tôi ở công ty. Thấy tôi không đồng ý, thậm chí từ chức. Anh ta nảy sinh tâm lý biến thái. Anh ta luôn theo dõi tôi. Ký hiệu hình tam giác trước cửa nhà tôi cũng là anh ta vẽ lên. Về phần gì dọn dẹp, Trương Hách có lần gõ cửa nhà tôi. Sau khi vào cửa nhìn thấy dì Vương, để không để người khác phát hiện, Trương Hách đã giết hại dì Vương. Người hàng xóm nói chuyện với tôi vài lần cũng bị anh ta giết. Lý do là anh ta nghĩ người hàng xóm đó thích tôi. Trái tim của Trương Hách rốt cuộc bị bóp méo đến mức độ nào mà lại nghĩ rằng người hàng xóm chỉ nói chuyện vài câu thích tôi. Nghĩ đến cũng khiến người ta rùng mình. Còn về đám tang của bố tôi, anh ta không muốn làm tôi buồn.
Cho nên tìm Tiểu Lan, một người rất giống tôi, ra làm tôi đi dự đám tang của bố tôi. Nhưng không ngờ bị mẹ tôi nhận ra. Mẹ tôi cứ như vậy bị Trường Hách nhốt trong nhà. Sau đó để khiến tôi tin rằng tôi đã kết hôn với anh ta, lại tìm Tiểu Lan chụp ảnh cưới. Chụp ảnh cưới xong, Trương Hách sợ việc Tiểu Lan giả mạo tôi bị lộ, giết cô ấy một cách tàn nhẫn. Cúp điện thoại đi, tôi không thể không run rẩy. Tôi không thể nói ra cảm giác lúc này, vừa sợ hãi vừa may mắn. Tôi sợ bên cạnh luôn ẩn nấp một tên biến thái như vậy. May mắn vì anh ta đã bị bắt. Đêm tối đã qua, bình minh đang đến.